Xin chào anh em, chào mừng anh em đã trở lại với channel của mình là Khanh. Và trong video lần này mình sẽ cùng với anh em mở hộp trên tay con MK870 này. Mình mới vừa nhận được hồi chiều. Thì đợt này mình mới về được một lô hàng nên là khá là nhiều phím để hướng dẫn cho anh em. Tiếp theo đây là con MK870. Đây là một con phím 10 keyless có switch thuận. Thì trong hộp nó có con phím mà cũng không có gì đặc sắc cho lắm, thêm một cái sợi cáp C, họ tặng một cái key builder với lại key cap builder tích hợp. Rồi mình sẽ đặt hộp qua một bên. Đây là cái chất liệu của nó nè. Rồi ở đây mình có một con phiên bản case trong sẽ cắm led, cắm thử lên cho anh em xem led của nó. Con này led của nó khá là rực và đẹp, switch thuận. Mình cũng sẽ nói sơ qua một số cái ở hai bên nó còn có hai cái cổng cáp C nữa. Mình không biết để làm gì nhưng mà họ chuẩn bị tới 3 cái cổng C ở trên đây luôn, chắc để cắm dây cho nó tiện. Để mình thử cắm hai cổng coi nó nhận được hai phím không. Một phím nhận hai máy thử coi được không. Rồi mình sẽ tiến hành vào cái quy trình tháo lắp như mọi khi. Ở đây nó có một cái tem QC dán đè lên trên cái con ốc. Ở trên blade nó cũng có một dàn ốc. Đây bốn con ốc của mình đây. Case trong này khá là dễ nhìn thấy cái lỗ ốc và cái hướng mở. Rồi mình sẽ tiến hành mình bung con phím này ra. Cái ốc này thì mình dùng vít chữ thập, vít ba ke. Mình sẽ nhờ sự trợ giúp của cái wow stick. Mình sẽ nói nó ra trước rồi xài cái wow stick mở cho nó tiện. Rồi đây cũng là một cái con xài cây top boss 2 mảnh xài ngàm. Thì để trước khi mở cái top ra anh em phải gỡ hết các cái liên kết giữa top với boss, kể cả hai cái chụp cổng kết nối này nữa. Rồi anh em cũng sẽ xài tay. Ở đây kết cấu họ làm giống cái con FL11 mình vừa mới làm video á, là nó sẽ có một số cái ngàm nó bắt cho nó sẽ hơi cứng cho một số anh em nào mới mở, mà mình nên sử dụng cái tool. Bẫy mấy cái ngàm của nó ra. Rồi xong được phần trên. Chúng ta sẽ tiếp tục xuống dưới phần dưới. Đây nó sẽ có 4 cái ngàm.
hai bên cạnh nó còn hai cái nữa. Nó còn dính một cái ở đây. Ok, sau mà lẫy, sau khi mà anh em lẫy hết mấy cái ngàm đó ra thì nó sẽ rớt được cái cây ra như thế này. Họ xài thêm một số cái chân bắt vào trong cái này nè, giống như cái bản FL11 thì em, nếu mà anh em mở ra nó bắt buộc nó sẽ bị cong ra như thế này. Tại vì anh em bẫy nó ngược ra mà. Đó, đối với cái cây trong thì anh em phải chịu như thế này, tại vì nó bị cong cái là nó sẽ lộ khuyết điểm ra, nó sẽ lên một cái lằn màu trắng như vậy. Mấy cái ngàm, còn mấy cái ngàm hình côn đó nó sẽ vẫn sẽ bắt vào trong, nó vẫn sẽ móc vào trong cái đây và đây. Còn mấy cái chân, không, mấy cái ngàm nó sẽ cắn vào đây, này là của mấy cái chân. Ở dưới thì 4 cái ngàm nó cắn vào đây, vào đây. Còn mấy này là của mấy cái chân nè, ngàm. Rồi, tiếp theo để lấy cái cụm PCB với play ra thì anh em tiếp tục vặn ốc. Cái này hơi cứng nên mình sẽ dùng tay mình vặn luôn. Đó là lý do vì sao cái kết cấu của con này nó vừa tốt, switch thuận nên được anh em ưa chuộng. Con này là một kit bán rất là chạy, cả bán lẫn order. Nếu anh em nào có ý định kinh doanh đó, thì anh em nên lấy cái kit này về, tại vì cái build của con này mình đánh giá nó rất là tốt. Nó có một cái form lay bằng silicon. Sau đây mình sẽ mở ra cho anh em xem cái form lay của nó, cực kỳ xịn sò. Rồi sau khi mở hết ốc thì anh em có thể bỏ cái PCB ra. Cái con này nó không có dùng, nó xài dây thôi, lại dưới nó không có cái gì liên kết như là cái pin hoặc là cái mạch con, nó sẽ nằm hết trên đây. Đây là hai cái cổng Type C còn lại nè. Con này nó có tới 3 cổng Type C, 3 cổng kết nối. Thì cái phần đáy của nó như anh em thấy nè, nó rất là rộng. Thì nếu mà lắp phơm đáy thì anh em phải hy sinh cái việc xuyên led gầm. Nhưng mà thực chất con này nó không có led gầm, mà ở đây là cái led ở trên nó tỏa xuống dưới thôi, nên là anh em cân nhắc cái việc phơm đáy. Nếu mà phơm đáy vô gõ nó sẽ cho cảm giác tốt hơn. Rồi, để tách cái PCB với play ra, chúng ta sẽ mở một số cái con ốc đây.
cái con ốc bị cứng. Với cái trường hợp này thì anh em sẽ cầm cái play ra và anh em xoay. Nhấc ra bớt coi để nó giảm áp lực lên trên con ốc, là mình sẽ gỡ được cái con đó ra. Đó, nếu mà gặp cái con nào nó khó thì anh em xử lý vậy, nhưng mà tùy thôi, tại vì con này là cái con cuối cùng. Nếu mà nó dính cái con còn 2-3 con thì anh em không thể nhấc cái play lên mà anh em xoay như vậy được. Thì đây chúng ta sẽ có một cái tấm foam BCB. Foam BCB là cái tên cũ rồi, bây giờ mình hay gọi là foam play. Wow, 3.6mm, nó rất là dày. Và khi mà lắp lên á, thì nếu mà anh em nào chơi linear thì sẽ thích cái tấm foam silicon này. Mà một số anh em chơi tắt tay thì chắc có lẽ không thích đâu, tại vì nó làm miêu cái tiếng đi khá là nhiều. Em gỡ cái tấm này ra. Đây là một con MMD Panda. Cái tiếng vang của tắt tay nó bị giảm đi khá là nhiều khi mà anh em lót foam silicon. Thì anh em nên chơi một cái dòng foam nó mỏng hơn và nó có mang cái tính chất tiêu âm hơn là cái này. Tại vì cái này nó quá cứng nên là nó làm tắt cái tiếng luôn. Còn cái foam tiêu âm ví dụ như là foam cao su lưu hóa mình có bán ở trên Shopee, nếu bạn nào cần thì cứ vào đường trong phần mô tả, mình sẽ để link Shopee mua cho anh em. Thì mình sẽ vẽ lại cái foam play cho con này. Thì anh em nào cần chơi tắt tay muốn cái tiếng nó khác hơn chút thì anh em có thể đặt cái foam đó. Còn mình sẽ làm cái play foam case cho nó. Mình sẽ cắt foam lay cho con này để cho nó chỉnh chu hơn. Cái phần đáy của nó khá là rộng. Rồi mình sẽ tiến hành mình lắp lại và thêm switch sound test cho anh em nghe thử.
Rồi đủ. Mình sẽ thử lót phông đáy cho nó.
nó đỡ rỗng hơn rất là nhiều so với ban đầu, nhưng mà anh em chưa có lót phàm ở dưới đấy, gõ nó nghe lẹp bẹp ở dưới, nhưng mà nó rất là rỗng. Thì cái việc lót phơm đáy nếu mà anh em làm quen thì nó tầm 15 phút là cắt, giống như mình á, mình chả bao giờ mình đo, mình cứ mình cắt theo thôi, thì dần dần nó sẽ có thói quen và kinh nghiệm. Switch mình sử dụng là con Style Panda cho nó hợp tông với lại cái này. Đây là một con switch tắt tay giống con này, lon lại con Holy Panda, nó tên là Sky Panda, giá 9.000 cho một switch. Thì stem nó là stem dài, nhấn là 67g. Top và bot thì mình không có rõ chất liệu. Lò xo là lò xo một đoạn 3 pin.
theo là mình sẽ sử dụng bộ keycap Milky cho con này vì nó khá là thích hợp với lại cái bộ switch cũng như là theme của bàn phím. Mình sẽ chụp hình nó lại. Xin lỗi anh em là mình hơi cục xúc tí, tại vì là lần nào cũng sẽ lắp hết thôi nên là mình đổ cái âm lắp luôn cho nó lẹ, bởi vì thời lượng video nó cũng dài rồi. Nếu mà anh em không xem cái đoạn này, anh em có thể tua thẳng tới cái phần sao test ở cuối luôn. Cái bộ start bên bộ start bên FL họ cũng có cân sẵn rồi, gõ khá là thích.
Nó sẽ có hai cái bộ arrow keys, cái bộ là cái màu xanh nó đậm hơn. Cái phần novelties của nó nhìn không có đặc sắc lắm nên mình sẽ lắp chữ luôn. Nó không đặc sắc so với mình thôi. Một số anh em nào thấy nếu mà thấy dễ thương có thể lắp lên. Thì mình thấy mấy cái này nó màu trắng lắp lên nó sẽ hơi phá set keycap ra. Mình thích cái gì đó nó đồng bộ. Như cái bộ này mình build toàn màu xanh không nè. Sẽ chụp lại vài tấm hình. Rồi. Tới cái tiết mục mình thích nhất, Surface. Hồi nãy là mình gõ một cái đoạn văn bản mà mình nhớ, bây giờ mình sẽ cắm dây vào để xem led nó lên đẹp không. Dù là switch ngược thì cái dàn led của nó lên cũng tương đối là đẹp nhưng mà nó không có được nhiều cho lắm. Sau khi mà mình form đáy á, thì cái phần led nó sẽ không có tỏa ra ở dưới đáy được nữa. Play cũng vậy. Tuy nhiên là nó sẽ làm cho cái con phím đầm nặng hơn rất là nhiều và kết cấu phím nó cũng chắc hơn. Thì mình đánh giá con MK870 này là một cái con phím khá là xịn sò với cái tầm giá 950. Con này mình order về, con này mình nhận order cho anh em 950 nè. Thì với cái bộ keycap này là khoảng 600.000. Con switch tầm sẽ bấm máy tính luôn nè, 9 nhân cho 90 cộng với lại 950 cộng 600 thì tổng cái bill này là 2.360.000. Nếu mà lắp thêm cái tấm phơm đáy nữa là chẳng 2.4 triệu luôn. Thì đối với cái mức giá này thì anh em có được một cái bill khá là tốt ở trong tầm giá. Nếu mà anh em rảnh anh em có thể gỡ mấy con switch này ra anh em lúp và phim. Mình sẽ lên một cái video so sánh lúp và phim của cái con Sky Panda này ở trong những video tiếp theo. Con này sau khi lúp vào phim thì cái âm nó nghe cực kỳ hay và nó rất là đáng tiền để cho anh em mod lên thêm. Thì lúp phim là 130.000. Lúp thì công lúp nếu mà anh em tự lúp thì nó rẻ thôi, mua cái lọ lúp tầm 130 nữa thì hai cái tầm 200, hơn 200.000 và anh em bỏ thêm công lúp nữa thì cái con switch này nó sẽ cho ra một cái tiếng rất là tuyệt vời so với tầm giá của nó. Rồi ok, nếu mình đã đi hết cái video hướng dẫn load farm nè,
hướng dẫn anh em tháo lắp và review cũng như là sao test sơ về cái con MK870 này với switch Sky Panda, keycap là Cherry Dye Sub. Cái bộ start nhà FL bây giờ họ lắp sẵn cái bộ start khá là tốt, nên là em chỉ việc lắp switch với keycap lên nữa là gõ thôi. Cắm dây nữa nha, nhớ cắm dây nữa, chứ hồi nãy mình gõ theo trí nhớ là mình không có cắm dây vô anh em mới gõ được nhé. Thì đây là một cái con phím khá tốt trong tầm giá, và nó sử dụng switch thuận, anh em có thể lắp bất kỳ loại switch nào đi với keycap Cherry mà không sợ cấn. Rồi ok, nếu anh em cảm thấy những thông tin mình cung cấp cho anh em bổ ích thì anh em hãy cho mình một like, cũng như là share video này ra cho nhiều người biết. Và nếu đây là lần đầu tiên anh em đến với KNKey thì anh em hãy bấm vào nút subscribe và nút chuông thông báo ở dưới để đón chờ xem những video sắp tới mình sẽ ra. Thì sắp tới hàng về nhiều nên là mình sẽ có nhiều thứ để review hơn cho anh em và hướng dẫn anh em tháo lắp nhiều hơn nữa. Rồi, xin chào và tạm biệt anh em.